Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại channel Thiên Vũ Audio. Mình là Duy và hôm nay là mình có một buổi đi lắp đặt bộ dàn đầu tiên của mùa năm mới. Thì hôm nay là mình sẽ đi lắp một cặp loa là Bose DM8S và mình sẽ dùng một cặp loa này của khách cũ. Mình sẽ làm một cặp surround ở phía sau. Thì trong khi đó là mình cũng tận dụng lại cặp sub này của khách luôn. Và với cái không gian này thì mình thấy khá là sang trọng đó mọi người. Nhà thiết kế khá sang trọng và cũng nhờ vậy mà đồ đạc cũng khá nhiều nên là giúp cho tiêu âm khá là tốt. Ngoài ra nữa thì mình có thấy ở đây có một cái chậu cây, một cái vườn cây nhỏ, tận dụng làm giếng trời luôn, khá là mát mắt. Và bây giờ là tụi mình sẽ bắt đầu lắp đặt thi công, treo loa, đặt loa cho khách. Rồi sau đó mình sẽ test chức âm để mọi người cùng nghe được với không gian này và hai cặp loa sẽ cho ra chức âm như thế nào. Thì tụi mình cũng đã lắp đặt xong hệ thống loa cho khách rồi. Thì combo hôm nay của mình là một cặp loa Bose DM8S. Đây là dòng loa đồng trục và củ bass nó là 8 inch, kích thước là 20cm. Thì để phối ghép với bộ này thì mình sẽ xài mic JBL VM300. Tiếp đó là còn van số cái X180A của JBL luôn. Đây là con quản lý nguồn để vực tắt cho tiện thôi. Và theo nó là một con main ground XLI 1500, nó cũng là chung tập đoàn Harman với lại JBL luôn. Và đây là cục main của khách và cục loa sub này của khách, và khách đã có sẵn rồi, bây giờ mình sẽ tận dụng lại cho khách thôi. Và để đánh cho cục main này á thì đó là một cặp loa JBL của khách đã có sẵn luôn, mình sẽ tận dụng lại. Với không gian này là 25m2 thì mình sẽ tận dụng một cặp loa của khách và một cặp loa của mình để đánh cho căn phòng này. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu tune âm thanh và test chức âm để coi căn phòng này nó sẽ đáp ứng như thế nào. Và trong khi đó thì Vũ thì đang đi dây gọn lại cho khách để cho không gian nó sẽ đẹp đẽ và gọn gàng nhất có thể. Ok.
mình thôi. Em cứ vui bước bên người và tìm với giấc mơ hôm nào. Vì tình cảm giờ đây không qua người yêu ơi. Thà rằng đừng cố yêu kéo, thà rằng đừng quên nhau đi. Vì cuộc tình kia chốn mang đông đồng. Giờ buồn nào rơi trên mi, nhạc nhòa thì tan chia ly. Trong màn đêm mình tôi vắng ra. Và rồi người bước cứ bước tìm một ngày vui bên ai. Xin đừng nhớ đến tôi nơi này. Lời yêu đã xa tầm tay, tình yêu kia mưa buồn bay. Giờ tôi đã mất em trong đời. Thà rằng mình quên nhau đi, thì cuộc tình kia chẳng mang lỗi lầm. Giờ buồn nào rơi trên mi, nhạc nhòa thì tan chia ly. Trong màn đêm mình tôi vắng giá. Và rồi người bước cứ bước tìm một ngày vui. Ok, vừa rồi mình cũng đã tour năm xong và có mở vài bài nhạc test và cũng như là mời khách hát một vài bài. Thì mọi người cảm thấy chất âm của hai cặp loa này với không gian mở này như thế nào thì nhớ để lại bình luận giúp mình nha. Và bây giờ mình sẽ chào mọi người thôi. Và đừng quên like, share và subscribe kênh Hiệp Vũ.